Xin chào anh em, thưa anh em, cách bảo dưỡng định kỳ của máy John Deere 5050 và 5045 là hoàn toàn giống nhau. Và video này anh em kỹ thuật máy và cánh đồng vàng sẽ hướng dẫn cho anh em cách bảo dưỡng định kỳ ở 100 giờ, tức là giờ chạy Roda. Và cách này cũng là một cái cách chung để chúng ta áp dụng cho thời điểm 250 giờ, 500 giờ, 1000 giờ, 1250 giờ đều có thể áp dụng cùng một cái cách này thưa anh em. Và đặc biệt là ở 100 đến 150 giờ, đó là thời điểm mà anh em cần phải làm thay Roda và điều chỉnh Roda cho nó như thế nào. Thì anh em, thưa anh em, để mà làm được cái việc bảo dưỡng thì chúng ta cần phải đi qua một số các cái bước như sau. Thứ nhất ấy, là ở cái thời điểm 100 đến 150 giờ đối với động cơ, thưa anh em, đối với động cơ thì chúng ta cần phải thay toàn bộ nhớt động cơ, thay lọc nhớt động cơ. Còn đối với hộp số thì chúng ta chỉ cần thay lọc nhớt hộp số thủy lực là xong thưa anh em. Và chúng ta cần phải kiểm tra tất cả các cái hệ thống tăng dây Dura này, rồi kiểm tra nước làm mát, kiểm tra dung dịch axit trong bình điện, rồi kiểm tra cái mức lọc, cái mức nhớt thủy lực ở trong hộp số thủy lực, và chỉnh các cái chân phanh, chân côn, chỉnh cái độ rơi của chân phanh, chân côn, và đồng thời là kiểm tra tất cả các cái co cút, quai nhê, cổ nhê, rồi bơm mỡ vào các cái vị trí. Thì anh em hãy xem dõi thật kỹ video này. Và thưa anh em, đầu tiên để làm được việc đó thì chúng ta cần phải chuẩn bị một số phụ tùng như sau. Một, đó là lọc nhớt động cơ và lọc nhớt thủy lực. Thứ hai là nhớt động cơ và nhớt thủy lực. Nhớt thủy lực thì anh em lưu ý là dùng chung cho cả cầu trước và cầu sau, đó là dùng một loại nhớt thôi. Và thưa anh em, đây là nhớt động cơ của máy John Deere. Đây là nhớt động cơ của máy John Deere SAE 15W40, dùng cho cả turbo luôn thưa anh em, dùng cho cả động cơ dầu turbo. Và đây là nhớt thủy lực 2 gas, nhớt thủy lực của máy John Deere. Nhớt thủy lực là dùng cho số, cho cầu trước, là toàn bộ dùng một loại như vậy. Thưa anh em, tóm lại là có hai loại nhớt, một là nhớt động cơ, hai là nhớt cầu số và thủy lực. Thưa anh em, đối với máy John Deere 5050D là mức nhớt động cơ là 8,5 lít. Và khi mà anh em thay ấy, thì nhớ là kiểm tra thước là cái quan trọng nhất thưa anh em, bởi vì tùy chúng ta còn xả ra nó có triệt để hay không. Và một lưu ý quan trọng cho anh em, trước khi chúng ta bảo dưỡng máy thì chúng ta cần phải khởi động máy lên cho nó ấm máy. Nhớ nhé, khởi động lên cho nó ấm nóng máy lên, rồi chúng ta để ở cái chỗ mà nó bằng phẳng, để bằng phẳng cái sân nhà anh em là được rồi. Rửa cho nó sạch sẽ đi, đừng có để bẩn quá, nó làm cho cái việc tháo ốc, lắp ốc của chúng ta, rồi nó các cái chất bẩn nó chui vào trong máy thì nó rất là phiền phức thưa anh em. Và nhớ cho Mạnh một số các cái lưu ý đó. Và thưa anh em, chúng ta đi vào các cái chi tiết cụ thể, Mạnh sẽ hướng dẫn cho anh em từng vị trí một. Và đầu tiên, để mà làm động cơ thì chúng ta cần phải xả nhớt động cơ. Và đây là con ốc xả nhớt động cơ thưa anh em. Đây là con ốc xả nhớt động cơ. Và rất là hay là bên máy này nó chỉ có một con thôi, đấy, một con ốc đây. Chúng ta xả ra, vặn này, chúng ta vặn xả ra. Và nhớ khi mà vặn lại phải kiểm tra 3-4 lần, kiểm tra con này 3-4 lần cho nó chặt, cho nó đúng nha, để tránh trường hợp là chúng ta quên. Đó là xả nhớt động cơ. Trong cái lúc mà xả nhớt động cơ thì hiển nhiên là chúng ta sẽ vặn cái lọc này ra. Cho anh em vặn cái lọc này ra. Đây là lọc nhớt động cơ. Và anh em lưu ý cho Mạnh một điều là khi mà thay thế cái lọc nhớt động cơ này thì nhớ đây ạ, đây là lọc nhớt động cơ. Thưa anh em, đây là lọc nhớt động cơ này. Rồi, đây thưa anh em, khi mà chúng ta thay thế cái lọc nhớt động cơ này, lọc nhớt động cơ chính hãng của John Deere thưa anh em. Và nếu như anh em nào mà cần mua những cái lọc nhớt động cơ này chính hãng thì hãy liên hệ với cánh đồng vàng John Deere, số điện thoại 0343 528 789 để được mua được cái lọc nhớt chính hãng này để về dùng cho nó yên tâm. Và nhớ cho bạn rằng là khi mà chúng ta thay cái lọc nhớt này thì anh em nhớ là phải bôi một chút nhớt vào cái phần gioăng cao su của cái lọc nhớt này. Đây ạ, bôi một chút nhớt vào gioăng cao su đi, rồi siết vào cho nó chặt thưa anh em, và cho nó đỡ cháy cái gioăng cao su này, đặc biệt là cho nó kín khít. Và đây ạ, đây là lọc nhớt
động cơ của máy John Deere 5045 và 5050. Chúng ta siết vào bàn tay cho nó chặt và siết. Nếu như mà anh em nào yếu ấy thì chúng ta có thể dùng cái cờ lê siết, cái dây siết, chúng ta siết vào thêm một chút nữa cho nó chắc ăn. Nhưng mà nhớ là đừng có siết quá mạnh thưa anh em, đừng có siết quá mạnh. Cái gen này nó đã được các cái kỹ sư người ta thiết kế chuẩn rồi, chúng ta chỉ cần siết chặt bàn tay là ok. Còn nếu như mà yếu thì đưa cái kiểm xích vào, chúng ta siết nhẹ một cái là được. Và đó là đối với phần lọc, thay lọc nhớt động cơ. Và nhớ cho mạnh rằng khi mà chúng ta đổ nhớt thì chúng ta thăm bằng cái que thăm ở chỗ này. Đây thưa anh em, đây là que thăm nhớt. Đây. Thưa anh em, đây là que thăm nhớt động cơ. Và nhớ là khi thăm nhớt thì chúng ta để chúi xuống cái que xuống. Đừng có nhiều anh em lại để lộn ngược thế này, nó nhớt nó chảy ngược lại là không nhìn thấy được. Nhớ là để chúi xuống thế này. Thưa anh em, đối với cái que thăm nhớt của cái máy 5050 và 5045 nó đã thiết kế rất chuẩn cho chúng ta rồi. Chúng ta đổ nhớt đúng lên cái vạch này, đúng lên cái vạch trên cao này, và cách cái vạch phun là đâu đó gần 1 phân là rất là đẹp. Đây ạ. Đây thưa anh em, đây là vạch cao nhất và đây là vạch mức mà chúng ta đổ nhớt đẹp nhất. Đó. Rồi, sau khi mà đổ nhớt chuẩn rồi, chúng ta nổ máy lên. Thưa anh em, nổ máy lên để cho nhớt nó bơm vào lọc vào mọi nơi đi, rồi chúng ta để cho máy ngưng lại một chút. Chúng ta đã rút ra thăm nhớt ra và thăm nhớt lại. Nhớ là như vậy, bởi vì là lúc đó máy nó sẽ bơm vào các cái vị trí lọc này đủ thứ luôn, và thăm lại châm thêm cho nó đúng đến cái vạch. Rồi anh em, đúng đến cái vạch này, đúng đến cái vạch vị trí này. Đây anh em, đây đó, đúng đến cái vị trí này, thấy không, là ok. Thưa anh em, đó là cái cách thăm nhớt. Và nhớ là chúng ta cần phải sau khi đổ nhớt xong này, nổ máy cho nó chạy êm, rồi lúc đó là sao nó bơm vào các cái vị trí, đặc biệt là lọc, rồi các cái vị trí cò, rồi mọi thứ, rồi chúng ta phải thăm lại, chúng ta châm thêm nếu cần, để làm sao cho nó cách cái vạch trên là cỡ gần 1 phân, từ 5 ly đến 1 phân là ok thưa anh em. Và đối với động cơ thì chúng ta cần phải chuẩn bị thêm tăng dây cura, kiểm tra dây cura xem nó tăng chưa. Đây, ấn vào dây cura để kiểm tra dây cura cho nó xem nó tăng chưa. Đây ạ. Đó, ấn thì ấn như nào? Ấn khoảng 10 cân và nó trùng cỡ 7 ly, 7 đến 9 ly là ok rồi. Và tăng dây cura thì chúng ta tháo nới cái con ốc này ra, nới con ốc của cái dynamo máy phát này ra. Đó, rồi chúng ta kéo cái máy phát ra, dùng cái tay công kéo cái máy phát ra, và tăng dây, siết con ốc lại là ok. Ngoài ra, đối với động cơ thì chúng ta cần phải kiểm tra nước làm mát. Đây ạ. Đây nghe, đây, nước làm mát của động cơ. Đây là bình nước phụ. Bình nước phụ, anh em nhớ này, bình nước phụ luôn luôn chỉ để một nửa thôi. Chỉ để một nửa thôi nha. Tại sao chúng ta để một nửa? Thứ nhất là để cho khi mà nước nó nóng, máy nó chạy nó nóng, nước nó sẽ hồi lên trên cái bình nước phụ này. Đây anh em, sẽ hồi lên trên cái bình nước phụ này để nó giữ nước lại, tránh trường hợp nó chảy nước ra ngoài là rất là lãng phí cái nước làm mát. Và khi mà thiếu thì chúng ta chỉ cần đổ nước sạch thôi, nước sạch uống của chúng ta là được. Và anh em lưu ý cho mạnh là đối với nắp đây, nắp của bình nước thì nhớ là chúng ta vặn bình thường ra một nửa này, xong chúng ta ấn xuống, ấn mạnh xuống, ấn thật mạnh xuống, chúng ta vặn ra tiếp theo. Đây, ấn thật mạnh xuống, chúng ta vặn ra là mở được nắp. Và nếu bình nước này thiếu thì cũng chỉ đổ, anh em cũng chỉ đổ bằng nước sạch thôi. Khi mà vặn vào, thấy không? Khi mà vặn vào thì chúng ta đặt đúng ngàm, nhớ đặt đúng ngàm cho nó phẳng này, rồi chúng ta vặn từ từ vào, cứ thế vặn vào, không cần ấn này. Vặn đúng song song với cái bình nước, với cái cách nước là xong. Là kiểm tra nước dung dịch axit trong bình ắc quy, nó có mức mắc và mức min. Nếu như ô nào mà nước nó tụt xuống thì chúng ta đổ nước sạch, nước uống, nước trong máy lọc RO ấy, bằng cái mức min này, mức mắc này, thưa anh em, bằng mức mắc, bằng cách mở những cái con ốc này ra. Đây ạ. Mở những con đáy ốc chốt này ra và đổ nước sạch vào là xong. Đó là cái cách kiểm tra của bình ắc quy. Nhớ cho mạnh rằng tháo bình ắc quy, lắp bình ắc quy thì chúng ta nên tháo cực âm trước và cực dương sau. Để làm gì? Để cho nó khi chúng ta đưa cờ lê vào
cái cực dương ấy có chạm vào mát, có chạm vào sắt xi nó không chập cháy đó. Còn nếu như chúng ta đưa cái cờ lê vào cái cực dương mà cực âm chưa tháo thì nghiễm nhiên là cái cờ lê nó sẽ chạm vào sắt xi các thứ, nó kẹt ra một cái thì nó sẽ hỏng mất đó. Và lưu ý là khi mà lắp cái cực của bình ắc quy thì anh em nhớ bôi một chút mỡ vào đây, bôi một chút mỡ trước khi lắp, bôi một chút mỡ vào đây và ấn cái cực bình xuống để cho nó tránh mồ ve và tránh dỉ cái cực bình, để cho nó bảo vệ cái cực bình được lâu bền. Bởi vì Mạnh thấy rất nhiều anh em lắp cái cực bình nó lỏng này, rồi nó bẩn, nó dỉ và nó làm cho cái cực bình nó che chét, nó không còn tiếp xúc điện tốt nữa. Đó là cái lưu ý của anh em, của Mạnh dành cho anh em. Và tiếp theo, đối với phần hệ thống nhiên liệu thì chúng ta kiểm tra lọc tách nước. Đây, lọc tách nước ở dưới đáy này nó có một cái vòng, cái vòng này nó dâng lên bao nhiêu thì chúng ta thấy nó chất bẩn là bấy nhiêu, và chúng ta xả cái này ra, đây anh em, đây xả cái này ra và cho nó vệ sinh cho nó hết đi. Đối với cái thời điểm 100 đến 150 giờ là chúng ta làm như vậy. Và khi xả rồi thì chúng ta cần phải xả e và cần phải bơm tay. Vậy xả e như thế nào thưa anh em? Đây ạ, khi mà xả e chúng ta vặn cả cái con ốc to này ra, đây con ốc đây đó, chúng ta vặn con ốc to này ra rồi để cho nhiên liệu nó chảy bình thường cho nó chảy ra ngoài đây. Đây là con hồi nhé, ốc hồi, nên là để cho nhiên liệu nó chảy bình thường ra đây. Sau đó chúng ta siết chặt cái con ốc vừa xả ra đó và tiếp tục tháo bơm tay. Chúng ta tháo bơm tay và bơm tay. Thưa anh em, bơm tay khi cảm thấy nặng, vặn bơm tay lại. Này, vặn bơm tay lại thế này, xong đó chúng ta nới con này ra một lần nữa. Đó. Nới con này ra một lần nữa, nó sẽ phịt cái bọt ra. Phịt cái bọt cho nó chảy thoải mái đi, rồi chúng ta siết con này lại và tiếp tục bơm tay. Thưa anh em. Bơm tay khi mà nặng rồi thì giữ bơm tay lại và lên đề máy. Thưa anh em, lên đề máy nó sẽ nổ chưa êm đâu. Thưa anh em, là nếu như còn e thì máy nó còn nổ chưa êm, nhưng mà nó sẽ nổ. Nó nổ rồi cứ để cho nó nổ thế và tiếp tục chúng ta lại nới con này ra. Máy đang nổ nhé. Thưa anh em, khi máy đang nổ chúng ta nới nhẹ cái con này ra một cái, để cho cái bơm này nó sẽ tự bơm, nó đẩy khí qua con này ra ngoài. Nới nhẹ con này ra cái làm chúng ta sẽ thấy cái máy nó sẽ đều ngay và siết lại là ok. Đó là cái cách xả e đơn giản của những cái loại bơm bếp rời như thế này. Và tiếp theo là việc thay lọc thủy lực. Thì đầu tiên là chúng ta cần phải xả nhất thủy lực. Thưa anh em, xả nhất thủy lực thì bằng các cái con ốc sau. Đây cái con ốc này, đây con ốc to tướng này. Thưa anh em, đây đây thưa anh em, đây là con ốc xả nhất thủy lực của cầu này. Rồi phía trong này con ốc ở phía dưới này, thưa anh em, đây. Rồi chúng ta quay lùi ra để cho anh em thấy các cái vị trí này. Đây mình chỉ đây con ốc to lắm, rất là dễ thấy thôi. Em phải quay lùi ra cái gì để cho người ta nhìn thấy luôn. Cái đéo ấy. Đây con ốc này, đây là ốc xả nhất thủy lực. Chúng ta có thể xả bằng con đó. Lọc thủy lực cũng như vậy thôi, cũng giống như lọc động cơ. Chúng ta tháo cái lọc này rất là to. Thưa anh em, rất là to. Chỉ có cái thời gian thay của nó lúc đầu ấy là 100 đến 150 giờ là chúng ta thay. Còn đối với cái lịch thay nhất thủy lực, nhất cầu trước là thưa anh em là 1250 giờ chúng ta mới phải thay nhất thủy lực. Thay nhất cầu trước thì chúng ta có thể thay lúc mà chúng ta thay nhất động cơ, nếu như chúng ta làm một cái môi trường khắc nghiệt nhé, bẩn rồi nhiều thứ mà cái cầu trước này cần phải vận hành quá nhiều, chúng ta thay cùng với nhất động cơ, hoặc là cứ 500 giờ chúng ta thay nhất cầu trước một lần. Nhất cầu trước nhé thưa anh em. Còn nhất thủy lực thì 1250 giờ chúng ta mới phải thay, và thay lọc thủy lực thì 500 giờ chúng ta thay một lần. Thưa anh em, nhất thủy lực, hộp số thủy lực đối với máy 5050D và máy 5045 rất là ít thôi, chỉ có 32 lít thôi. 32 lít thì một cái mức nhất phải công nhận là nó rất là tiết kiệm cho tất cả anh em khi mà chúng ta mua các cái phụ tùng dầu nhất để bảo dưỡng.
lần một bảo dưỡng định kỳ. Đó là một cái lợi thế rất là tốt và cũng như là một sự tiết kiệm rất là cao khi mà anh em dùng máy móc John Deere. Và thế anh em, đây là nhớt cầu trước, đây là cái que thăm nhớt cầu trước luôn. Tháo con ốc này ra sẽ thấy cái que thăm nhớt và cũng thăm như vậy ở mức mắc. Rồi nếu chúng ta cần tháo nhớt cầu trước thì chúng ta tháo ở đây, đây ạ, đây thôi anh em, chúng ta tháo cái con ốc lục giác này ra là xong, hai bên. Đó là tháo nhớt cầu trước và một cái con ốc ở phía sau của cái đây, và con nhớt và con ốc đây. Ấy quay thế sao được, thế đi đây, và con ốc lục giác đây, ba con ốc lục giác ở cầu trước. Thưa anh em, nhớt cầu trước cũng là nhớt thủy lực dùng một loại nhé, và dung tích nhớt cầu trước là 6,8 lít. Nhớ là chúng ta thăm bằng cái que thăm, và nhớ là nhớt thủy lực là nhớt này, là dùng nhớt cầu trước luôn, là nhớt thủy lực và là nhớt cầu trước. Đó, và đó là về hệ thống nhớt nước. Tiếp theo chúng ta cần phải kiểm tra cái gì thưa anh em? Đó là kiểm tra độ rơ của chân côn. Độ rơ chân côn, chúng ta điều chỉnh độ rơ, bắt buộc chân côn phải có rơ 3 phân, từ 2,5 đến 3 cm đây ạ, 2,5 đến 3 cm, và chúng ta chỉnh bằng cái này, tháo cái chốt chẻ này ra, rồi lôi nó ra và chỉnh bằng cái con ốc này rồi nghe đây. Và nhớ là độ rơ chân côn là phải có nhé, đừng có để chân côn cứng. Chân côn là từ 2,5 đến 3 cm. Rồi đây là côn di chuyển, và đây là côn đây là côn này, côn của sới đây ạ. Đây là độ rơ côn sới thôi anh em, đây là xả nhả côn sới này. Thì cái côn sới này cũng có độ rơ đây, từ đây đến đây. Đó, cũng vị trí không cắt côn này, đây là vị trí không hoạt động của sới này. Và nhớ lưu ý cái khoảng cách này, đây là cái khoảng cách mà bắt đầu có lực căng, bắt đầu đóng đây ạ. Đây, cái khoảng cách đây, cái khoảng cách độ rơ này nó chỉ tối đa là 16 mm thôi. Đây, 16 mm là bắt đầu đóng xuống để đủ đảm bảo cái hành trình này để cho nó khớp ly hợp. Đây đoạn này, đó là cái đoạn đi ra đi vào này, là đoạn bắt đầu của lực căng luôn. Tiếp theo là điều chỉnh chân phanh thưa anh em. Điều chỉnh chân phanh thì cái độ rơ của chân phanh cũng như tất cả các dòng máy khác thôi, nó khoảng này. Đây, điều chỉnh chân phanh, mở cái chân phanh này ra. Rồi đây, nó khoảng 2 phân. Đây, khoảng 2 phân đến 2,5 phân. Đây này, từ đây đến đây này. Đó, và hai cái này nó phải đều nhau. Đây, hai cái này phải đều nhau. Đây là độ rơ nhé. Bất cứ cái chân phanh, chân côn sới nào đó đều có một cái độ rơ nhất định, độ lỏng nhất định khi mà chúng ta không làm việc. Đây anh em, không làm việc tức là cái chân côn nó không làm việc, hai cái côn nó ép nhau, nó phải lỏng, cái chân nó phải lỏng để tránh trường hợp là cái bi tì nó tì vào cái côn, rồi cái bi nó sẽ chạy suốt ngày thì côn nó sẽ nhanh hỏng, bi nó sẽ nhanh hỏng thôi anh em. Và tiếp theo là chúng ta kiểm tra tổng thể toàn bộ cái máy, các cái quài nhề cổ cút, rồi bơm mở vào các cái vị trí gối đỡ, rồi các cái trục sau, các cái vị trí móc 3 điểm này. Đó, móc 3 điểm này, rồi thanh gen mọi thứ chúng ta bơm mở vào các cái tim mở đó. Và đây thôi anh em, nhớ cho mày là bơm mở vào cái gối đỡ cầu trước là rất quan trọng. Đấy, gối đỡ cầu trước, đường trước và đường sau luôn, hai gối. Đây, cái ti này bơm mở vào đó thường xuyên. Đây, đó, đây thưa anh em, đây là ti bơm mở đó của gối đỡ cầu trước, gối đỡ phía sau cầu trước. Rồi các cái ti ở chân côn đây, các đầu ti bơm mở ở chân côn đây. Rồi của chân phanh ti bơm mở chân côn, chân phanh đây. Đây thôi anh em, đây là ti bơm mở của chân phanh. Đây ti bơm mở chân phanh đây. Đó,
Em phải quay xong em quay xa ra cho người dân tưởng tượng hết. Và các bơm mỡ anh em nhớ là bơm mỡ của cái vị trí của cái cảm biến lực kéo này đây ạ, rất là quan trọng nhé thưa anh em. Bơm mỡ kỹ vào nó để cho nó cảm biến cho chuẩn. Và thưa anh em, khi mà chúng ta thăm nhớt hộp số thì đây ạ, đây có cái mắt này, hai cái mắt này. Đây, hai cái mắt đây. Rồi, đây là mức trên full. Ok, nhìn thấy cái nửa này anh em thấy không? Đây là có nhớt này, đây là không có nhớt này. Rồi là ok, và nhớt nó xuống đến mức này là thiếu, nhớt nó tụt xuống cái mắt này. Ví dụ như cái mắt ở phía dưới nó cũng ngang ngang giống thế này, nó tụt xuống là thiếu, còn như thế này là ok. Đó. Và nếu như thiếu thì chúng ta nhớ cho mạnh là phải đổ đúng loại nhớt thì cái nhớt nó không bị phản ứng với nhau. Và nhớ là nhớt thủy lực dùng cho máy John Deere đây, để cho nó đảm bảo cái chất lượng của nhớt. Thì anh em đặc biệt là các cái vũ đi bơm mỡ mà Mạnh vừa chỉ cho anh em là chúng ta cần phải bơm thường xuyên. Để làm gì? Để cho các cái chân này nó không bị dơ dảo, nó không bị bó kẹt. Thì cái máy của chúng ta, những cái này là thường xuyên chúng ta sử dụng, đạp liên tục thì chúng ta phải bảo dưỡng nó, phải bơm nó, chứ đừng có chờ đến 100 giờ hay 200 giờ mới làm. Đó là những cái việc mà thường xuyên chúng ta làm. Và bôi nhớt vào các cái vị trí tăng đưa, các cái vị trí gen rồi mắt trâu này nọ. Nhớ là các vị trí mắt trâu thì chúng ta bôi nhớt. Nhiều anh em bôi mỡ ấy, nó rất là bẩn rồi nó sẽ bệt vào cái này, bệt vào với bùn của cái này, cái vị trí này chốt này, gen này, chúng ta nên bôi nhớt rồi bôi nhớt vào các cái vị trí này cho nó bảo quản cái gen, để cái gen nó trơn hơn. Thì cái việc chúng ta giữ được cái máy luôn luôn phong độ thì mới hiệu quả được. Và kiểm tra toàn bộ cái hệ thống đèn điện, các cái dây điện xem nó có mắc kẹt, xem nó có lỏng rồi nó có bám vào sắt xi hay bất cứ chỗ nào không. Chúng ta nhìn thôi, nhìn một mắt thôi, chứ không phải là chúng ta nhìn thấy bằng vấn đề thì nó sẽ rất là khó. Nhưng mà chúng ta nhìn qua, nhìn quanh để chúng ta thấy được từ các cái quai nhê này, ổ nhê này, chúng ta xem nó có lỏng hay không, chúng ta siết lại. Thì đó là những cái bước mà rất cần thiết để có một cái máy luôn luôn ổn định, để cho nó hoạt động cùng với chúng ta xuôi sát trên đồng ruộng. Và hy vọng rằng những cái thông tin này sẽ giúp cho anh em tự bảo dưỡng được cái máy của mình. Tốt nhất là tự làm thì nó sẽ rất là chỉnh chu và có nhiều thời gian. Thì anh em là như vậy. Và chúc anh em làm được cái máy một cách chỉnh chu chuẩn. Nhớ kiểm tra lại cái ốc xả nhớt, các cái bu lông xả nhớt một cách cẩn thận một lần cuối cùng sau khi chúng ta kết thúc công việc, để cho nó an toàn ở cái vị trí xả nhớt, tránh trường hợp chúng ta xảy ra cái là lỏng cái ốc xả nhớt rồi nó đề ra và hết nhớt, cực kỳ nguy hiểm. Hy vọng rằng anh em sẽ làm cái máy rất là tốt. Chúc anh em người khỏe, máy khỏe, làm việc hiệu quả và đạt năng suất cao. Xin chào và hẹn gặp lại vào video lần sau.